Vui lên chào đón quý vị và các bạn đến với chương trình Bạn Có Thực Tài. Đây là một chương trình tìm kiếm tài năng tổng hợp dành cho tất cả mọi đối tượng đến đây để được tỏa sáng, đến đây để chinh phục hai ban giám khảo chúng tôi. Trước tiên, Quỳ Linh xin mời quý vị chúng ta gặp gỡ 50 vị giám khảo khó tính. 5 vị giám khảo của chúng ta: đạo diễn Lê Hoàng, bà mối Cát Tường, danh hài Minh Nhí, ca sĩ Phương Thanh. Giám khảo khách mời là ai? Mời quý vị hướng về sân khấu. Tôi thấy lặng lẽ vương sau hè, tôi thấy ngày ấy tìm đến đây, tôi thấy thanh thản như mây trời dần dần cứ xa rời tôi thấy hạnh phúc bên kia đồi gọi những bình yên nào kết trời, gần lắm sao vơi vời, tuổi thanh xuân cũng như mây trời. Lối về quanh co chẳng níu bước chân tôi về, có còn hôm qua ở đó. Hết ngày âu lo rồi mong mãi hôm nay về, thấy hoa vàng ở trên cỏ xanh, thấy yên bình giấc mơ trong lành. Xin cảm ơn tất cả quý vị rất là nhiều ạ. Hoa vàng trên cỏ xanh, Phan Lê, Ái Phương. Dạ, xin chào tất cả quý vị và xin chào anh Huyền Linh ạ. Một bài hát rất là quen thuộc và rất nổi tiếng. Hôm nay chương trình rất là vui được chào đón Ái Phương đến với chúng tôi. Bạn cảm giác phim trường như thế nào? Đông không? Dạ em nghĩ rằng với ban giám khảo ngày hôm nay chưa tính em là ban giám khảo khách mời rất là may mắn, thì em nghĩ là các bạn thí sinh sẽ phải rất là cố gắng, tại vì đây là những người mà em thấy hơi khó tính đó. Dạ. Không, mấy người bên đây mới khó tính nè. Bên đây có khó tính không ạ? Em thấy cười tươi quá nè. Cười rất tươi nhưng mà bấm nút đỏ không à. Dạ, đôi khi thì phải xem là các bạn hôm nay biểu diễn như thế nào để mà chiếm được những cái lòng tin của ban giám khảo, đúng không? Bây giờ xin mời bạn về vị trí ban giám khảo khách mời. Ngay bây giờ thì quý vị sẽ biết tiết mục đầu tiên là như thế nào. Mời quý vị hướng về màn hình. Xin chào hai bạn siêu nhân và mỹ nhân. Phương Đông và Trịnh Thắng xin kính chào ban giám khảo, anh Quyền Linh và toàn bộ quý vị khán giả ở đây ạ. Cảm giác của bạn là tiết mục đầu tiên bạn thấy như thế nào? Có chút hồi hộp ạ. Hai ban giám khảo, 50 vị giám khảo này và 5 vị giám khảo kia, bạn lo lắng nhất là ban giám khảo nào? Dạ là chú Lê Hoàng ạ. Thôi không có lo gì hết bạn ạ. Hôm nay chúng ta có 3 phút để thể hiện tài năng của mình. 3, 2, 1, bắt đầu. Bạn có thực tài.
ơn Trịnh Thắng và Phương Đông. Một cái tiết mục rất là lãng mạn, rất là đẹp mắt. 100% khán giả bình chọn cho các bạn. Có nghĩa là các bạn được cộng 3 điểm. Đầu tiên, các bạn học môn xiếc này lâu chưa? Dạ, em học được 12 năm ạ. 12 năm. Bạn này được 15 năm. Bạn này 15, bạn 12. Thật là nể phục luôn. Thôi bây giờ mình hỏi Ái Phương đi. Bạn cảm nhận thế nào về tiết mục ngày hôm nay? Dạ nếu như bây giờ máy mà zoom gần cận xíu vẫn còn thấy là em vẫn nổi da gà chưa có xẹp xuống đó anh. Bởi vì á thực sự bản thân Ái Phương là một cái người mà hơi sợ độ cao, cho nên là khi mà nhìn theo cái bạn nữ á lên cao là bản thân em thấy sợ lắm. Hay một chỗ em rất là thích, có nghĩa là hai bạn mặc dù là có những cái màn rất là khó luôn, nhưng mà trời ơi, cười tươi lắm. Hai người cười tươi là tươi, một cái mặt rất là sáng từ đầu tới cuối. Bây giờ nó cười rất là tươi. Cười vậy thôi chứ trong bụng lo lắm. Có lo không bạn? Mười mấy năm nhưng mà mỗi lần đứng sân khấu một cảm giác nó khác nhau ạ. Bây giờ bạn muốn hỏi cái người mà bạn lo nhất không? Dạ có. Bạn hỏi đi, bạn hỏi đi. Chú Lê Hoàng thấy sao ạ? Đầu tiên tôi xin hỏi ngược lại các bạn chút. Các bạn biết quốc cơ và quốc nghiệp chứ gì? Dạ có. Chắc chắn là biết. Các bạn tự so sánh giữa họ với các bạn thì các bạn hơn cái gì và các bạn thua cái gì? Anh hỏi gì cũng khó anh. Không khó gì vì trong nghề với nhau mà. Không cái kia Không, cái thi trời đấu ơi. là khác, biểu diễn khác, nhiều cái khác nhau lắm. Tại Phương Thanh có đi SEA Games cũng có coi các vận động viên biểu diễn là từng giây một, từng chút xíu phải chắc. Các bạn vẫn còn bị rung. Đó, ngay tại sân khấu này vẫn còn bị rung và có 1-2 động tác là vẫn sơ suất một chút xíu, nhưng mà các bạn đã lướt qua bằng cái tinh thần, cái bản lĩnh của mình. Như vậy là đối với Phương Thanh, ngay tại sân khấu bạn có thực tài như vậy, các bạn quá xuất sắc rồi, chứ không thể nào so với các kiện tướng kia được. Ý anh Hoàng là sao ạ? Quốc cơ quốc nghiệp thì rất là nổi tiếng, chắc là tất cả mọi người đây đều biết, đi thi quốc tế rất là nhiều. Nhưng mà họ có cái dở hơn các bạn là họ là hai người con trai. Họ hai con trai thì cái sự mạnh mẽ rất là tốt, nhưng mà bạn là một nam một nữ thì lại có cái sự mềm, thì cái sự lãng mạn với cái sự mềm mại là các bạn sẽ hơn cái điều đấy. Tuy nhiên quốc cơ quốc nghiệp thì phải nói thế này, họ có khả năng tạo hình ở rất nhiều tư thế chứ không phải chỉ có tư thế đứng. Đó, còn các bạn thì bị một cái trường hợp là các bạn chỉ có tư thế đứng mà thôi. 3 phút mà từ từ phải không cưng? Trời Không, ơi. mặc dù tạo hình đứng nhưng mà cũng rất là nhiều tổ hợp khác nhau mà. Rồi, đúng nội không? nội mà chống cái tay lên một cái đầu thôi, rồi buông ra cái té trào đờm đó chứ à. Trời. Đúng không quý vị? Anh so cao quá à. Bây giờ có 3 phút họ làm như vậy rất tốt rồi. Còn anh cho thêm đi 3 phút sau đi vòng trong đi, anh sẽ thấy được điều đó. Rồi, tạo hình nằm mà tạo hình ngồi nè, tạo hình nghiêng là ngửa bay lên trên nè, thấy chụp rớt xuống chụp ngón tay nè. Bây giờ chúng ta sẽ có số điểm từ ban giám khảo chuyên môn. Phương Thanh 9,5 điểm, Cát Tường 9,5 điểm, Ái Phương 9,5 điểm, Minh Nhí 10, Lê Hoàng 9. Tổng số điểm các bạn có được là 50,5. Chúc mừng đôi trai tài gái sắc nha. Bản thân cái phim mục này nghĩa là chỉ cần ngồi nhìn đấy thôi đã thấy là rất là đẹp và nó đã gây cảm xúc rồi. Tiếng đàn rất là hay. Giữa đờn và hát á, con đờn hay hơn hay là con hát hay hơn? Dạ con thấy con đờn hay hơn. Bạn có thật sai.
Chúc mừng phần biểu diễn của Thùy Trang nha. Con nhìn đi xem 96% khán giả bình chọn cho mình. Con được cộng 2 điểm. Bây giờ chúng ta sẽ nghe lời chia sẻ từ ban giám khảo chuyên môn. Cái phần bài thi á thì cô thấy là vào cái phần đàn tranh thì con đánh rất là tình cảm, như cái chỗ đàn bầu á, lâu lâu có những cái nốt nó bị bể chút xíu á, nó không có được mềm mại. Đó, nó chỉ bị ngay khúc đó chút xíu thôi, chứ còn khi con vào đàn tranh thì hoàn toàn con thu hút được mọi người. Dạ, con cảm ơn cô. Phương thì Phương cảm thấy là đây là một cái tiết mục rất là dễ thương. Tại vì em biết được là học đàn á rất là lâu và rất là cần nhiều sự kiên nhẫn thì mới có cái sự thuần thục và mượt mà như vậy. Nhưng mà đúng như là các anh chị nói là khi mà bé chuyển qua đàn tranh giống như là cá về với nước vậy đó, thì tự nhiên cái tiếng đàn và cái ngay cả cái ngôn ngữ cơ thể nó cũng dễ thoải mái hơn. Hình như là em thoải mái hơn nhiều khi đánh đàn tranh đúng không? Dạ đúng rồi. Nhưng mà chị nghĩ rằng nhìn chung thì cái tiết mục của em nó rất là dễ thương, cho mọi người cái cảm giác, cái sự dễ chịu và thư thái, và cái cảm xúc đó rất là quan trọng. Và cũng chúc mừng em là đã hoàn thành cái tiết mục rất là dễ thương của mình. Cảm ơn chị. Chúc mừng Thùy Trang nha. Còn bây giờ con xem ban giám khảo chuyên môn sẽ tặng con bao nhiêu điểm nào. Số điểm bắt đầu. Cát Tường 9, Minh Dĩ 9 điểm rưỡi, Phương Thanh 9 điểm rưỡi, Lê Hoàng 8 điểm rưỡi và Ái Phương là 9 điểm. Tổng số điểm của Thùy Trang 47,5 điểm. Chúc mừng Thùy Trang. Còn bây giờ thì xin mời quý vị chúng ta sẽ đến tiết mục tiếp theo để xem tiết mục đó nó thuộc về lĩnh vực nào quý vị nhé. Nào, xin mời quý vị hướng về màn hình. Hiện tôi đang bắt giữ mẹ của anh. Trong vòng 24 tiếng, anh phải chuẩn bị cho chúng tôi 100 triệu và hẹn gặp tại bãi đá quận Thủ Đức. Bạn có Mẹ ơi! Mẹ ơi mẹ! Mẹ đâu rồi mẹ? Thằng kia, mày làm gì ở đây? Tao đến đây tìm mẹ ta. Mẹ của mày hả? Ba đang ở đây nè. Có tiền thì dẫn mày về, hiểu chưa? Thiền ra các ngươi là bọn bắt cóc. Tiền thì ta không có. Thả mẹ ra kìa! Mày ngon lắm. Không tiền mày dám tới đây hả? Tụi bay, sự nó. Mày không có tiền mà dám lại đây không mày? Mẹ! Đánh nó. Mày không. Em không biết gì đâu. Biết! Mày được lắm. Mày không có tiền cứu mẹ mày à? Người lại! Mày phải chạy ra những chướng ngại vật trước mắt mày đi, rồi mày hãy cứu mẹ mày. Người ra đây! Bao ngày mẹ ngóng, bao ngày mẹ trông, bao ngày mẹ mong con chào đời. Ấp trong đáy lòng có trăng tiếng cười của một hài nhi đang lớn dần. Mẹ chợt tỉnh giấc và mẹ nhìn thấy hình hài nhỏ bé như thiên thần. Tiếng con khóc òa, mắt mẹ lệ nhòa, cảm ơn vì con đến bên mẹ. Này con yêu ơi, con biết không, mẹ yêu con nhất đời. Ngắm con ngoan lành trong đôi mắt so tròn, ôi bé cưng. Nhìn cha con, cha đang rất vui, giọt nước mắt lăn trên khóe môi. Con hãy nhìn kìa,
cha đang khóc vì con. Chúng ta vừa đến với Trương Long Cường, Cung Phu Cứu Mẹ thưa quý vị. Bây giờ mình nghe thử xem mọi người nói thế nào nha. Nói chung là mình cũng biết một là bạn cũng có luyện tập, hai là nó cũng có kỹ xảo trong đó. Nhưng mà cái hồi hộp lo cho em á, nguy hiểm á, nó nhiều quá, làm mình hơi bị sợ. Mời Ái Phương. Em ngồi ở cái vị trí của mình, em vẫn thấy cái vết đỏ trên trán của bạn. Xong rồi em nhớ lấy cái âm thanh mà cành lúc mà cái trán mà đập xuống bàn á, thì em rất là sợ. Mặc dù là em và các anh chị biết là bạn cũng đã có cái sự tập luyện, cũng có sự chuẩn bị rồi, nhưng mà em thấy là cho dù là có cái kỹ xảo gì, chuẩn bị gì thì không thể nào mà không công nhận cái sự khổ luyện của bạn. Thì em xin đính chính là một điều ở đây, cũng như anh Minh Nhí, chị Phương nói, thì tiết mục của em là phải tập luyện và kỹ xảo là không có. Em ơi, cho anh hỏi nè, cái này là mình dùng cung phu thiệt hay là mình rèn luyện riết rồi cái nó chai cái trên trán hay là sao? Dạ thì tiết mục này thì căn bản từ võ thuật, thì em tập cho khí công để đóng là chai cái vị trí đó. Và em xin trình diễn cho tất cả ban giám khảo này. Đóng hoài nó phải chai. Dạ. Cục đó luôn hả? Nó thành một cục đó luôn hả? Đó thì Dạ nó sẽ chai. Nó chai Thì là tại đóng thường xuyên hàng ngày đó. Ghê quá. Dạ em muốn cho anh Lê Hoàng xem ạ. Trời ơi, tin rồi. Bằng những cái nội lực, bằng khí công, họ đã làm được điều đó. Chúng ta sẽ có số điểm từ ban giám khảo chuyên môn. Này con yêu ơi, con biết không, mẹ yêu con nhất đời. Tổng số điểm dành cho bạn là 47,5. Trương Long Cường. Tụi con chưa có hòa quyện được với nhau. Do cái người dùng cái bài phối của tụi con là cái bố cục để chia ra nó chưa có đúng. Bị rung hay bị lúng túng trong cái ngón đàn của tụi con nữa. Chúng con Ca Dao Kids xin kính chào chú Quyền Linh, ban giám khảo cùng toàn thể quý vị khán giả. Chào các con. Cảm ơn các con đã quay trở lại với chương trình. Hôm nay các con có rút ra bài học kinh nghiệm thế nào khi mà mình đã tham gia một lần rồi không các con? Chúng con đã về nhà luyện tập thêm những bài khác và hôm nay hy vọng sẽ làm tốt. Rồi bây giờ các con sẵn sàng chưa? Dạ rồi. Rồi mình vẫn có 3 phút. 3 phút dành cho các con. Bắt đầu. Bạn có thật sai.
chúc mừng nhóm Ca Dao Kids, 52% khán giả bình chọn. Như vậy các con chưa được cộng điểm nào cả. Còn bây giờ mình sẽ nghe là chia sẻ từ ban giám khảo chuyên môn. Xin mời Lê Hoàng. Đầu tiên là phải vỗ tay cái đã, vì thứ nhất là quần áo quá đẹp, thứ hai là quá nhiều nhạc cụ, đúng không? Nhạc cụ ấy, một cái nhạc cụ không, anh Minh Nhí tập đã 10 năm rồi. Đây bao nhiêu như thế mà các bạn còn trẻ như thế này không phải thế cho nó khó khăn. Tuy nhiên có mấy cái vấn đề thứ nhất á, là lúc cái tiếng sáo cất lên hình như nó hơi bị lép. Lúc đầu tiên á, nó có vấn đề gì đó bị lép, sau đó cái tiếng sáo nó mới hay. Cái thứ hai nữa đó là cái thái độ biểu diễn được của các bạn á, đôi khi nó hơi căng thẳng. Nói chung dễ thôi, thái độ tôi căng thẳng là do tại các bạn tập chưa có nhuần nhuyễn với nhau, đâm ra còn nhớ bài. Ví dụ như la lên là hê hê vậy đó, thì các bạn la mà không có tự tin, la mà không biết mình la trúng chỗ hay không, đâm ra cái hê cái vòng vòng thử coi người ta có hê chung với mình hay không. Cái đó là chỉ một cái lỗi duy nhất là do các bạn luyện tập với nhau chưa nhuần nhuyễn và chưa thuộc bài. Tổng số điểm dành cho Ca Dao Kids là 42,5. Chúc mừng các con. Bạn có thích dương quay tầng sông nước, giết quân thù dã man. Dừng gió cầu nước gió băng ngàn, tìm được về nơi chốn hải quan. Dân luồn dây như bầy sói lan. Cố trung thần ghi tâm, con quan chi thần này. Non chung giáo viên đoàn, một lòng thành nguyện báo quân ân. Đường giáo hướng tay lời quang minh. Ôi không gian bốn bề tình mịch, biết lấy ai cho bu để điện hạ tạm no lòng, hay là ta căng tay lấy máu tay để âu nhi tạm no lòng. Với hạ tầng tìm có tiếng đào xanh. Tình nghĩa thâm sâu, xin ngài hãy hiểu cho lòng. Tôi không phải xưa của mẫu thân, nhưng cũng chúc được cho ngài đói khát qua cơm. Đi, giờ dương đã hé lộ, ta phải khắp tóc lên đường đưa âu chúa về thành xã hội. Chúng ta vừa đến với một tiết mục của Tô Tiểu Long biểu diễn. Đổng Kim Lân đưa hoàng tử với hoàng hậu đi xong rồi bị lạc vô rừng, đúng không?
lúc mà hoàng tử là đói quá khóc thì mới cắn máu cho hoàng tử bú đúng không? Dạ đúng. Đây một cái vở tuồng rất là hay, sang hậu. Rồi chúng ta có 92% khán giả bình chọn, bạn được cộng 2 điểm. Còn bây giờ thì xin mời anh Minh Nhí. Tôi biết cái tuồng này lúc đó tôi học lớp 4, lớp 5 á. Và sau này tôi lớn lên tôi lớp 6, lớp 7 á, thì các đoàn ở trên Sài Gòn về quê diễn cái tuồng này, tuồng Sang Hậu Thành á, là tôi coi không có coi như là không quên một cái chi tiết nào. Thì cái đoạn này là đoạn hay. Bạn diễn vừa rồi á, bạn được cái gì biết không? Vũ đạo của bạn rất là tốt. Bạn tập luyện cái thương, múa thương á, rất là nhịp nhàng. Rồi cái cảm xúc của bạn khi mà bạn nói chuyện với lại ấu chúa đó, thấy cái tình cảm trung thành của ông Đổng Kim Lân. Giọng của bạn cũng rất là tốt, gương mặt bạn cũng rất là sáng và rất là hợp với lại kép đẹp cải lương. Đó là những cái ưu điểm của bạn. Đối với tôi thì bạn là tương lai của cải lương sau này. Tuồng đường về Sang Hậu này là lúc nhỏ là chị được trực tiếp coi với quê chị Vĩnh Long á, là coi mấy anh chị diễn trực tiếp trên sân khấu luôn. Là cái đoạn này Tường ấn tượng lắm. Đúng là cái khúc mà ấn tượng nhất là phải là cái khúc mà Khương Đinh Tái bị chặt đầu á, cái đầu nó bay veo nè, chị nổi da gà, chị sợ. Mà hồi nãy bạn diễn á, tự nhiên chị cũng bị nổi da gà luôn. Và chị thật thấy là rất là phục, tại vì thật sự cái lương diễn khó quá. Tại vì chị cũng là một diễn viên diễn nhạc kịch có nghĩa là chị cũng hát, chị cũng múa. Tuy nhiên là cái hát của chị nó không đòi hỏi cái hơi nhiều như em. Và cái hát của chị á, nhiều khi chị ăn hát nhưng mà chị muốn ngừng là chị ngừng. Tại vì chị ngừng chị có thể diễn. Nhưng mà cái hát của em là nó phải vô đúng nhịp, đúng điệu của cải lương nữa. Là chị biết nó khó hơn rất là nhiều. Cảm ơn bạn rất là nhiều vì chị đã được trở về với tuổi thơ khi mà giống như đang ngồi coi trực tiếp diễn cải lương. Cuộc đời chị coi đúng một lần duy nhất cải lương đó trên sân khấu thôi. Còn toàn bộ là coi tivi hết. Và đây là lần coi bạn mà chị cảm thấy hay. Còn bây giờ chúng ta sẽ có số điểm. Cát Tường 10, Minh Nhí 10, Phương Thanh 10, Ái Vương 10 và Lê Hoàng 9 điểm. Chúc mừng bạn Tô Tiểu Long nhé. Chào hai con. Dạ, con chào chú Huyền Linh, cô chú ban giám khảo và các khán giả trong trường quay ạ. Đây là hai chị em ruột hả? Dạ. Dạ, tụi con ở đâu đến? Dạ, tụi con ở Bến Tre. Bến Tre. Con đang học lớp mấy rồi? Dạ, con học 12. 12. Còn đây học lớp mấy? Dạ, con học lớp 1. Bến Tre rồi ba mẹ con làm gì? Mẹ con bán cháo. Bán cháo? Ba con bán gì? Con chạy xe. Chạy xe hả? Bán cháo gì con? Cháo lòng. Cháo lòng. Thì sẵn sàng. Chúng ta có 3 phút. Dạ. 3 phút dành cho hai con. Bắt đầu. Bạn có thịt tay. Yeah, let me show you something. Girls, you ready? Let's go.
Chúc mừng Tuệ Tâm và Thủy Tiên nha. Bây giờ mình nghe ban giám khảo chuyên môn nói gì nha. Mời Cát Tường. Ai dạy hai đứa con nhảy hay là thôi con tự tập? Dạ tụi con tự tập. Con dạy cho em hả? Dạ. Con học nhảy bao lâu rồi con? Dạ con không có học nhảy mà con coi trên tivi á rồi con dạy. Con tập cái bài này, tiết mục này bao lâu rồi? Dạ khoảng 2 tuần. Cô đang ngạc nhiên là em của con á, sao nhỏ vậy mà nó lắc dẻo quá trời. Cô đang suy nghĩ hoài không hiểu nổi luôn. Cho nên là cô không biết nói làm sao luôn. Chắc cô nhường cho chú Lê Hoàng nói. Phải nói thế này, cái việc mà chỉ nhìn tivi mà tập thế này quá siêu đấy. Chỉ có xem tivi thôi thì phải nói là có năng khiếu. Con có bao giờ con xem trực tiếp ở sân khấu chưa? Hay xem tivi không? Dạ con xem tivi không. Tivi không? Chưa bao giờ coi trực tiếp như thế này cả. Con cảm nhận ánh đèn sân khấu ở như đây như thế nào? Dạ, hoành tráng và rực rỡ. Rực rỡ quá hả? Gọi là năng khiếu thì rất là có, phải nói thực lòng là như thế. Đặc biệt là em lớn đó, bởi vì em lớn là nhảy hơn hẳn. Em bé thì nhảy theo thuộc lòng thôi, không có biết đâu. Nhưng cái cô bé lớn ấy là rõ ràng có năng khiếu về có cảm nhận. Nhưng mà có điều tiếc là cái đoạn cuối hình như còn không khớp nhạc nữa. Thì tại tự tập mà. Tự tập thì là tốt rồi. Chúng ta sẽ có số điểm từ ban giám khảo chuyên môn. Tổng số điểm dành cho Tuệ Tâm và Thủy Tiên là 46,5 điểm. Nãy giờ ban giám khảo có tí rồi. Mình có năng khiếu, mình về mình tập luyện, rồi mình học thêm. Bởi có huấn luyện viên, có biên đạo thì nó sẽ tốt hơn rất là nhiều con ha. Chúng ta còn một tiết mục nữa. Một tiết mục này sẽ kết thúc và chúng ta xem đội nào sẽ có số điểm cao nhất đây. Mời quý vị theo dõi. Ban nhạc Best Neighbor sẽ tham gia chương trình Bạn Có Thực Tại 2016 với hai người rất là đặc biệt. Liệu hai nhân vật này là ai? Mời các bạn hãy đón xem. Chào cả nhà. Hôm nay bạn có thể giới thiệu hai thành viên lạ lạ trong nhóm mình chút xíu. Hai người này là hai người bạn của ban nhạc khoảng là 12 năm rồi. Đây là anh John chợ trống, còn đây là anh Claudio. Anh này là một cái thương nhân ở Việt Nam. Bạn Duy guitar là chuyên gia về cây cảnh bonsai của Việt Nam. Mình có 3 phút để thể hiện tài năng của nhóm. 3 phút bắt đầu. Bạn có thực tại. Oh, everybody know that song? Which one? 1, 2, 3, 4. Guantanamera, Guajira, Guantanamera, Guantanamera, Guajira, Guantanamera, Guantanamera, Guajira, Guantanamera, Guantanamera, Guajira, Guantanamera. Yo soy un hombre sincero, de donde creo.
và 98% bình chọn của khán giả. Cộng 2 điểm. Này, mình thấy Ai Phương lắc lư hát theo nữa. Bạn cảm nhận thế nào về tiết mục vừa rồi? Em cảm thấy rất là thích thú. Tại vì giống như là các anh đã mang đến cho khán phòng rất là nhiều năng lượng, rất là sung luôn. Và cảm giác giống như là đến với một cái pub mà mọi người đang chơi nhạc sống vậy á. Nhưng mà em có một cái thắc mắc. Bởi vì khi mà thấy hai anh bước ra thì em đang chờ thêm một chút xíu nữa là hai anh sẽ hát tiếng Việt. Tại sao mà? Thì em muốn hỏi là because seeing you too, so I was expecting you gonna sing in Vietnamese. So I want to ask, like, can you sing any song in Vietnamese? If you can teach me, I will sing. Wow! I would love to. I would love to. But anyway, thanks for bringing us such a amazing performance. Thank you so much. Thank you. Phương Thanh có dịp đi xem ban nhạc này cũng nhiều rồi. Thì ở đây Phương Thanh thấy một cái hình ảnh đẹp. Đó là người nước ngoài và người Việt Nam mình chơi chung nhạc với nhau, tạo một cái không khí, một cái tình cảm rất là đẹp. Và cái không khí này rất là nhộn nhịp, rất là hội hè. Và tạo tới một cái không khí rất là thoải mái cho mọi người. Coi như giống như Ái Phương nói là tràn năng lượng cho mọi người. Cái điều đó rất là cần thiết trong cuộc sống quý vị. Xin cảm ơn ban nhạc rất là nhiều. Anh hiểu không? Không hiểu tôi dịch cho anh nha. Anh hiểu khoảng 40%. Anh hiểu rồi đúng không? Thôi vậy khỏi dịch. Được hiểu. Tóm lại là hôm nay ban nhạc chúng ta chơi rất là hay. Tôi nghĩ rất là ấn tượng. Còn bây giờ số điểm từ ban giám khảo chuyên môn. Cát Tường 9,5, Lê Hoàng 9, Minh Vĩ 9,5, Ái Phương 10 và Phương Thanh là 10. Nếu mà tôi ngồi vị trí đó tôi cũng để số 10 luôn. Tại một không khí rất là tuyệt vời. Có lẽ có những từ tiếng Anh, tiếng Pháp gì Lê Hoàng chưa hiểu giống tôi thôi. Thành anh cho 9 điểm. Tổng số điểm là 50. Con số rất là đẹp, 50 chẳng. Cảm ơn tất cả các thành viên của các đội đã đem đến những cái niềm vui ngày hôm nay dành cho khán giả truyền hình cũng như khán giả tại trường quay. Còn bây giờ tất cả chúng ta hướng về bảng điểm xem đội nào có số điểm cao nhất nha quý vị. Nhóm Siết Thăng Bằng 50,5, Bé Thùy Trang 47,5, Trương Long Cường 47,5, Ca Dao Kids 42,5, Tô Tiểu Long 51 điểm, Bé Tuệ Tâm Thủy Tiên 46,5, nhóm Ben Naper 50. Như vậy là đội chiến thắng đó chính là Tô Tiểu Long 51 điểm. Cảm xúc bạn thế nào? Cũng rất là bất ngờ và rất hạnh phúc. Rất hạnh phúc đúng không? Chúng ta sẽ thi đấu với một đội. Nào, mời lại sân khấu nhóm Mystery. Chào đón ba chàng trai rất đẹp trai. Bên đây cũng một chàng cũng rất đẹp trai. Nhưng mà thời xưa. Còn bây giờ thời hiện đại. Hai bên thi với nhau thử coi hiện đại với xưa bên nào thắng. Theo quy định thì nhóm Mystery sẽ là nhóm thi trước. Các bạn đã sẵn sàng? Thời gian dành cho các bạn bắt đầu. Và anh biết em sẽ quên hết những bài tình ca viết riêng tặng em. Và anh biết trái tim em có hình bóng ai kia, đâu chỉ riêng anh. Và anh sẽ không trách Thành nữa, chẳng tránh Phương đâu. Khi ta đến bên nhau, tình yêu dối lừa. Và mùa đông lạnh lùng buốt giá, nỗi cô đơn riêng mình ta. Và mùa đông một trời trắng xóa, cho tâm tư mong tháng ngày qua. Tình còn nhiều dang dở, cho dù tình mình đã lỡ, vẫn mong cho bóng người quay về. Về đây em tìm về quá khứ,
đã cho đôi ta mộng mơ. Về đây em một trời như thơ, đã cho ta những kỷ niệm xưa. Tình còn nhiều tha thiết và đời một màu xanh biếc, chắc em không nỡ lòng ra đi. Người ai cũng có giây phút chót yêu dài khờ, và anh đã biết em sẽ chẳng yêu anh đâu. Giây phút bên nhau anh sẽ không quên nụ hôn ấy. Em trao anh nụ hôn cuối. Ta yêu em trong giấc mơ này, ta yêu em trong những cơn say. Một trời ân ái, mình hãy sống buông lơi thời gian. Ta yêu nhau quên hết đêm thâu, vui bên nhau quên hết u sầu. Tình yêu sẽ mang ta đến gần bên nhau. Ta yêu em trong giấc mơ này, ta yêu em trong những cơn say. Một trời ân ái, mình hãy sống buông lơi thời gian. Ta yêu nhau quên hết đêm thâu, vui bên nhau quên hết u sầu. Tình yêu sẽ mang ta đến gần bên nhau. Tình yêu sẽ mang ta đến gần bên nhau. Chúc mừng Mr. Ri. Tôi thấy bạn gái cười rất là tươi. Cát Tường. Cái này mặc áo trắng tưởng đâu bữa nay đổi guitar vô hát chính chứ. Cuối cùng không phải. Thất vọng quá à. Sao bữa nay hát ít vậy? Sao đàn không hát gì trơn vậy? Hát ít mà còn trời ơi, quên đấy. có một sự quên nhẹ. Có một sự quên nhẹ. Anh áo trắng là như rồi không phải tôi thích là tôi không vạch mặt đâu nha, tôi thấy quên rõ ràng. Mặc dù chị không có nhớ lời chính xác nhưng mà chị cảm giác tụi em hát có nhiều chữ nó bị sai. Xưa chị đi hát là chị hát bài này hoài mà chị quên lời hoài. Anh sẽ không quên nụ hôn ấy. Em trao anh nụ hôn cuối. Bởi vì bây giờ em hát trật lời chị nhớ. Thực ra thì bên em thì theo kiểu sôi động thì cũng lâu, nhưng mà bọn em muốn thay đổi mà muốn tự trải nghiệm cái sự mạo hiểm này của mình. Một sự trải nghiệm rất là tuyệt vời đấy các bạn. Tôi nghĩ các bạn thay đổi nó ấn tượng hơn đấy. Nhưng mà nhỏ hát đầu hay, rất là tình cảm, giọng rất là hay. Ái Phương, người được gọi tên. Lúc gọi tên thì hơi hết hồn chút xíu, bây giờ lấy hồn lại nhận xét. Công bằng mà nói thì em chưa có xem cái phần trước, cái phần đi trước, cho nên là tâm trạng nó rất là mới mẻ, không có cái gì gọi là ấn tượng cũ. Thì em thấy là cái phong cách rất là tốt, bước ra rất là tự tin. Tuy nhiên là khi mà đây là một cái liên khúc, khi mà các bạn có cái chuyển đổi bài hát á, thì có một cái đoạn bạn chuyển ở bài hát sau, bạn bắt tiết tấu nó không có chính xác và nó hơi chông chênh. Em nghĩ là các bạn khi mà hát cái sở trường của mình sẽ còn máu lửa nữa, thì cái phong cách rất là mới mẻ, trẻ trung, năng lượng rất là tốt. Rồi, cảm ơn ban giám khảo. Chúng ta sẽ chờ đợi trong giây lát, kết quả sẽ có ngay bây giờ sau khi Tô Tử Long biểu diễn xong. Ta nhớ đêm ly biệt giữa hoàng cung, ai không ai người đường trường bụi cuốn mù trời, cô phòng quanh quê thân ai cùng son vắng lặng một mình em dội bóng ta.
nhưng giờ đây thành quách điêu tàn, núi cao dời dời đã mòn theo tháng năm. Mỹ Châu ơi tâm nén lòng tiện đưa nàng về bên kia thế giới vĩnh biệt tiếng tố tình sâu giang co. Mau lòng tiếng nhóm cả trời thế thảm muốn gào thét tận cao xanh, nhưng chung quanh ta chỉ là khoảng trống không. Lên đường xa ngàn xa, nước non nặng tình hay vì cha máu rơi đã nhiều, mong rằng cha đừng tin chuyện binh đao cho người dân sống thanh bình ấm êm. Cô Dương ơi mong sang thành đoạn lưới đã giết chết đời con trong vạn cổ đau sầu. Con sẽ ở lại nơi loa thành đầy khói lửa, nguyện ngàn đời giữ chữ thuế chung. Mỹ Châu ơi nỗi lòng ta càng tỏ, chốn suối vàng nàng có biết cho chăng. Mỹ Châu hãy cho ta theo với. Thường là Cải Lương hay kịch nói hay bị có một số bạn hay bị cố diễn á, bạn hiểu không? Thì dù diễn cho người ta biết mình đang diễn, còn bạn diễn như thật, như đời thường và bạn cảm xúc đó. Cái đó là tôi rất là thích. Tuy nhiên cái kết thường là cái kết phải làm lồng lộn lên, thì bạn phải lồng lộn lên, bạn quay bạn quăng, có thể quăng cái cây gươm đó, bạn làm sao biết, bạn luyện tập chụp cái phạt quay qua một cái lại dưới mà bảo đảm làm cái rần liền á. Tôi cũng vẫn thích bạn. Chúc mừng. Vì tôi thích bạn ở chỗ gì nè, bộ môn cải lương là không phải một mình Minh Nhí đâu, mà hình như tất cả các nghệ sĩ, ca sĩ đều rất thích. Và cái bộ môn này là bộ môn đời ông đời cha mình truyền, mà bây giờ nó đang bị mai một. Đúng rồi, mà quý vị khán giả biết không, quý vị tưởng tượng đi, mặc đồ như vậy rồi múa rồi hát, mà cái ngành này rất là cực khổ. Và các bạn trẻ như bạn này bây giờ là toàn là những cái mới mẻ hiện đại, nhưng mà bạn phục hồi lại cải lương. Có thể sau này con của bạn vẫn biết cải lương, hoặc con cháu chúng ta vẫn còn cái nghề cải lương. Tôi thích bạn là ở chỗ đó. Thật ra khi bạn diễn một cái trích đoạn nó khó đấy. Là diễn viên ở trên sân khấu ở đây toàn là những người diễn cả thì đều biết là đến một cái cao trào thì chúng ta có cả một cái quá trình tâm lý, đúng không, để dẫn đến đấy là chúng ta nó lên. Nhưng mà ở đây trích đoạn thế này là nhảy bụp một cái vào, không, nó gọi là cái cảm xúc nó không có chuẩn bị gì cả. Thế mà bạn lại diễn nó rất là có hồn như vậy thì chứng tỏ là đầu tiên là chắc là bạn phải xem những cái vở này kỹ lắm. Đam mê, là đam mê. Bạn phải đam mê lắm, nghĩa là nó phải nhập vào trong con người như vậy. Chứ còn giờ đùng một cái mà lên mà không đơn giản một chút nào đâu. Đó là một cái điểm cộng. Còn cái chuyện mà bạn làm rớt cái kiếm mà thì tôi nghĩ là cái đấy bảo rằng là đấy là lỗi cũng được, và bảo rằng đấy là một cái cách gọi là đấy là một cái miếng cũng được. Xúc động quá ai mà còn nhớ, không bắt được kiếm có sao đâu. Lần đầu tiên tôi mới thấy Lê Hoàng gọi là binh thí sinh nữa nha. Chúng ta vừa đến với hai tiết mục của hai nhóm khác nhau. Cổ kim hòa quyện quý vị. Mystery với những giai điệu âm nhạc rất là lãng mạn, trữ tình nói về tình yêu, và một bên cũng về tình yêu, đó là tình yêu Trọng Thủy Mỹ Châu ha. Cổ loa tình hận với Trọng Thủy. Bây giờ so sánh thì không biết sao so sánh. Thật sự là xem giữa một bên hiện đại cũng thấy hay, một bên cổ truyền cũng thấy hay. Vấn đề ở chỗ là bây giờ cảm giác của ban giám khảo sẽ đưa ra số điểm thế nào thôi. Cái tôi khoái cả hai luôn, cái nào cũng khoái hết trơn á. Hiện đại cũng tốt mà truyền thống cũng tốt. Còn số điểm không biết có tốt hay không. Đầu tiên sẽ là số điểm dành cho Mystery. 3, 2, 1 bắt đầu. Phương Thành 9, Ái Phương 9, Minh Nhí 9, Cát Tường 9 và Lê Hoàng là 8/5. Giỡn.
Trời ơi, lỡ tay mà rớt như cây kiếm hồi nãy là Làm trào sao đờm được. đấy. Tổng số điểm dành cho Mystery là 44,5. Và bây giờ số điểm dành cho Tô Tiểu Long bắt đầu. Phương Thanh 9,5, Hải Phương 9, Minh Nhí 10, Cát Tường 9,5 và Lê Hoàng là 9 điểm. Tổng số điểm dành cho Tô Tiểu Long là 47 điểm. Chúc mừng. Nào, hãy chụp cúp. Trời ơi, đúng quá. Thi. Hẹn gặp lại nhóm chúng ta Mystery vào gala của bạn có thực tài. Chúng tôi xin mời ban giám khảo chuyên môn sẽ gửi tặng các kỷ niệm chương cho các đội. Như vậy là chúng ta đã trải qua các tiết mục của bạn có thực tài ngày hôm nay, thưa quý vị, rất nhiều tiết mục để lại ấn tượng cho tất cả chúng ta. Hy vọng rằng tuần sau chúng ta sẽ có nhiều tiết mục ấn tượng hơn nữa. Còn bây giờ thời gian phát sóng đã hết. Hẹn gặp lại quý vị vào lúc 21h30 thứ hai tuần trên kênh HTV7 là truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Tạm biệt quý vị.